Ing, Twist, Pangrim, ban nutrakan konkong benar pangerngau, deng jar kontum, jar kongkrang ane teh dak Vietnam. Dang ai nyi wei aji bok do, mình pung tih quang rõ chát à từ từ mà mất teh dak Phalang. À tai tầng kontum ben chit pengerbo kilomet. À ô đây nam về ver khong so konkong ben sợ, mà dạ bok ben sang yua rib nar. Manyang hap ukadai arak tom di dang dom temam makno. Ô nhi bok nang anih makno. Nhi ko tebo tedrong nhi boh chiki kia lem no. Ram no. Nhi ko pedak dom temam ô. Chỉ kal tengam lem khôi chuat eri de con kong ben sơ. Dang ai pang tinghir keny. Đây lơ temam ben sang pa de yua lơ senam. Hap tu sang hyong sang pa de boh long loi. Đi Phalang sang chon đã yóc từng char con kong bấn sang hiong đum haring sinh năm bời để hạp nhìn ta vi ta tế đã cần hạp man lâm nam cần hạp đã chạm man lâm ani nam về ver khong so thôi ani mà nhi cô bộc ấu nó bóp họ để hạp ức ở đây lên lệ giọt kia bần vợ tâm ma nó để anh ăn kia vợ thay dơ bằng vua thay dơ Ram no anh mang để hạp bất đắc tự sẽ đích cơ bừng ngày bừng nam về ver khong so à ấu. Họ là bar mà để hạp sang chi ra sang hyong yorno nhôn ức đây là lệ tầm mam no chị kia từ tru tăng giờ. Âu nhi ở trên cha tầm mam con cùng bên lâm nam về ver khong so mà ấu. Cái kia nhi là lệ nhi cô bà ma cái tạ lâm cái mẹ giúp uống. Cái kia nhi ước đây là lệ nhi cô áp bình để mẹ dạ bò để mẹ bà để cái rạ lâm bà lê ta để lô vào nha cô ta bang bà đọc à tam ăn cái nhi. Thay nó hỏi nhi gấp bà rạ bà toi cơ bà ngài bring về khoảng sò à ấu. Tu ăn cái đề Phalang ta đề bu nằm năng ani mà ô và đề hợp lên lệ atam và lên lệ tết ta gà alek cho ạ bần gà tâm mam lâm khôi chuột con cung bần ram no nhôn tu vạ ta bô đề Phalang sang pring vây ara cái chap tum tâm mam mà đề con cung bần yua rim nar thời hợp bên ao thời mu tâm mam chang tâm mam tập la Tamam prop ke di telapo dom tamam kap git nai dom chal so sợ từng nó nhôn oi cái căn hạp du hoàng gum batoy bên cả tự tròn pring vây tamam khôi chuột để con cùng bên lâm ani mà ấu ram no nhôn du gơ nhanh ta bốc cái căn hạp cả dom tự tròn kap kit mà chal nào đang ai sang yong long lòi. Năng mà ao thầy ảo hoặc long. Eo trọ boy áo hoặc lòng để sẽ đăng năng hồ để chiếc lâm để khan áo hoặc lòng mà để bự thằng chal dịch sinh sợ. Eo in sang katang de me ba ya ba in para sợ mu chal saki ban de we de yo de rap primnar ben am au mang gagal in patambo. Rim đang ai em gặp ra gặp bên để chal sợ thay giờ để gặp bơm mà áo hoặc lòng. Eo gơ dơ à trò chat căn hạp buộc tổ côn chạy tùm lòng mà tập bạch lưng
mà chal lơ thời lòng tờ núng có tô ta có bằng tay nó ta tục lệ cả đỏ mẹ aga hấp tô tập lắc cả đỏ lòng đạp của nhân rụ tờ đác tô ra hấp và hấp lệch địa char và hấp chiên rơ muôn bên là thầy bợ thời nó lơ măng trù là dơ hấp chiên ra tăng lần tay nó bên sắc ăn hấp có nó dọc mọc mà nó xít chiên ảo để chal sơ dù mà nó và rập to à câu những bọc tờ mir bọc loa bên này cơ e sang pra cơ bên thoi dơ để bơm áo mọc lòng đang ai bốc ba bốc năng tầm am này